Đây là vlog đầu tiên của mình nói về bản thân nhé. Thì trong video này là mình sẽ nói về cái hành trình trở thành kiến trúc sư của mình. Nếu các bạn mới đến kênh của mình lần đầu á, thì mình xin tự giới thiệu mình là Tiến, Quách Minh Tiến. Mình là kiến trúc sư đã và đang theo đuổi lĩnh vực kiến trúc tôn tự nhiên. Để bắt đầu với cái hành trình trở thành kiến trúc sư của mình thì chắc phải quay lại vào năm mình học lớp 8. Thì lúc đó mình mới lên cấp 2. Đáng lẽ ra theo Bộ Giáo dục á, thì từ lớp 6, lớp 7 sẽ có một cái môn gọi là môn mỹ thuật. Nhưng mà khi đó thì trường mình không có giáo viên, tại vì trường mình cũng ở một vùng sâu vùng xa. Mình lên lớp 8 thì mới bắt đầu được học mỹ thuật. Thì mình học được 1 năm rưỡi. Lúc đó thì kiểu như là mình vẽ theo bản năng thôi, kiểu như là từ nhỏ đến lớn là mình đã rất là thích vẽ. Hồi nhỏ xíu á, là mình đã bu bám bố mình rồi, bố mình vẽ cũng khá là ổn, thành ra là lúc đó là hai bố con hay ngồi chung với nhau vẽ những cái hình giống như là con gấu nè, hình xe ô tô hay là hình một cái ông hút thuốc như thế. Thì ngày xưa là mình với bố mình hay cùng nhau vẽ như thế. Thì lúc đó cái đam mê vẽ của mình khá là lớn ấy, thành ra là từ nhỏ đến lớn là hầu như là thời gian rảnh của mình á, là mình không có tập trung để gọi là học trên trường đâu, hoặc là hay là bài tập trên trường đâu, mà hầu như là mình ngồi vẽ không thôi à. Thì mãi đến lớp 8 có một cái cô mà được trường điều về, cô mà dạy mình á, cô tên là Nhung, là cô đó là học về mỹ thuật ở như là ở Huế á, thì cô mới về và dạy mình. Thì lúc mà thấy mình vẽ cũng ok ấy, là cũng có nói là trời ơi sao Tiến ơi, em vẽ sao em vẽ ok thế này, em nên thi kiến trúc đi kiểu đó. Thành ra là lúc đó thì mình cũng nghĩ trong đầu là mình sẽ thì chắc là cô nói như thế thì mình cũng thấy khá là thích. Xong rồi lớn lên một tí nữa, lên lớp 8, lớp 9 thì tới lớp 9 á, thì cô đó chuyển trường đi. Bình thường theo cái chương trình đào tạo á, thì các bạn sẽ được học 2 năm mỹ thuật ở trên cấp 2, nhưng mà đối với mình á, thì mình chỉ học được có 1 năm à. Thành ra là lúc đó thì trong đầu mình cũng khá là băn khoăn về việc mà mình sẽ lựa chọn theo hướng là làm họa sĩ hay là làm kiến trúc sư. Thì lúc đó thì mình cũng gạt qua bên thôi, mãi đến khi mà mình lên cấp 3. Lúc mà mình đi học cấp 3 thì mình phải đi lên cái trường ở trên thị trấn để học chung với những bạn ở các xã khác. Cái cách sống và cái lối sống của các bạn nó có sự hiểu biết của các bạn khá là lớn ấy, khá là khác biệt với mình. Hồi mà cấp 2 á, là mình không biết lên internet là gì luôn á, thì cũng không có biết mình phải đi tìm hiểu ngành nghề để mà học ấy. Khi mà lên cấp 3 năm lớp 10 thì mình đã thấy các bạn trong lớp mình rồi đã gọi là đi tìm định hướng cho mình về ngành nghề rồi, thì mình mới kiểu như là chột dạ nói là tương lai tao sẽ đi học ngành kiến trúc đấy, kiểu như thế. Mình vẫn còn giữ cái đam mê vẽ. Thì lúc lên lớp 10 thì mình cũng mua giấy, mua bút chì để vẽ. Thì lúc đó là mấy cái cây bút chì mà mình mua á, thì hầu như là kiếm mấy cây kiểu như là 3-4 ngàn để mà mua vẽ thôi. Thì mình có chơi thân với một bạn nữa, thì bạn đó cũng có định hướng theo kiểu như là thích vẽ và mong muốn trở thành kiến trúc sư ấy. Thì bạn cũng là khai sáng mình ở nhiều vấn đề lắm, như là vấn đề về chọn bút chì, chọn giấy để vẽ. Thì lúc đó mình mới kiểu như là bừng sáng, mình bắt đầu vẽ nhiều hơn và mình cũng tập trung với những cái môn học mà nó chuyên về phần kiến trúc hơn. Trước cái năm 2014 ấy, thì là khi mà thi vào kiến trúc á, là chỉ thi vào một khối thôi, đó là khối V. Thì lúc đó thì mình toàn tâm toàn ý vào cái khối V đó để mà luyện, để mà học. Thì mình tập trung vào cái môn toán, môn lý và cũng như là tự luyện vẽ. Đó thì trong đầu mình suy nghĩ là mình sẽ đi học kiến trúc ở thành phố Hồ Chí Minh, có nghĩa là thi đầu tượng. Thì lúc đó là tập trung toàn tâm toàn ý vào việc mà vẽ tượng. Thì mãi đến cuối năm 11 ấy thì mình mới biết được là ở gần cái trường mình học á, là có một thầy dạy về vẽ. Lúc đó thì mình bu bám các bạn mình đi học theo, thì mình mới biết được là thi kiến trúc là phải học vẽ đầu tượng hoặc là vẽ tĩnh vật. Thì mình tới nhà thầy đó và mình học được 1 tháng. Sau khi mà mình học được những kỹ năng cơ bản á, thì mình bắt đầu mình nghĩ là mình sẽ tự luyện ở nhà. Và mình có mua một cái đầu tượng ở nhà, xong rồi cái tối nào mình cũng đem cái đầu tượng nó ra vẽ hết. Lúc đó cái suy nghĩ của mình đơn giản là muốn thi kiến trúc thì mày phải học giỏi toán lý và vẽ đẹp. Mãi đến giữa năm lớp 12 á, thì lúc đó là mình kiểu như là học rất dở văn luôn, kiểu như là văn mình bỏ luôn ấy. Văn hình như là kỳ đó của mình là có 4.0 thôi. Lúc đó là kỳ 1 năm 12 là mình được trung bình. Lúc đó thì Bộ Giáo dục mới thông báo á, là khối V bây giờ không còn nữa và chuyển qua thành khối V1. Và lúc đó mình sẽ thi văn, toán và vẽ. Lúc đó mình kiểu như mình đã dành 3 năm trời để ôn lý ấy. Và lúc đó trong đầu mình kiểu như chết rồi, thôi coi như là năm nay không thi được rồi. Tại vì văn mình học rất là dốt luôn. Mình đi tìm trên mạng, cũng hỏi thăm các bạn bè cũng như anh chị năm trước, thì mới biết được là như là trường kiến trúc thành phố Hồ Chí Minh á và trường kiến trúc Hà Nội á là hai trường chuyển qua thi khối V1 luôn.
Lúc đó thì mình cũng có search trên mạng á, thì mình thấy được là thì có một cái trường đó là trường Bách Khoa Đà Nẵng, là trường này là cũng thi V1 nhưng mà văn được sát điểm, có nghĩa là cái môn văn á trên 5.5 là được sát. Thì lúc đó thì mình mới kiểu tá hỏa, tại vì văn mình học dốt quá mà, nên là chắc là không có vượt qua ngưỡng đó rồi, coi như là năm nay là mình ôn thi bao nhiêu năm trời như thế này là coi như là phí rồi. Lúc đó thì mình với bạn mình á mới lên trường để xin rút cái học bạ để xem thử là cái môn văn của mình nó có đủ phải không. Thì khi mà tính toán ra thì lúc đó mình mới kiểu như ơn trời luôn, kiểu như là mình đã vượt qua được mức 5.5. Đố các bạn biết là được bao nhiêu đó? Đó là 5.8, có nghĩa là mình dư 0,8. Để có thể nộp cái việc đăng ký vào việc thi vào trường Bách Khoa ấy, thì lúc đó cũng khá là mừng, nhưng mà cũng nghĩ lại với văn mà mình được có 5.8 mà mình đi thi thì làm sao mà mình đậu được đây. Thì lúc đó kiểu như là cũng rất là rối bời luôn á. Thì ok thì thôi mình phóng lao rồi thì mình phải theo lao thôi. Trong cái khoảng thời gian học cấp 3 của mình á, khá là áp lực bởi là thứ nhất là ở cái trường cấp 3 mình đang học á thì rất là ít anh chị đi học đại học, và hầu như những cái anh chị đó đi thi á thì không học ở trong cái đại học kiến trúc mà lại học theo kiểu như là rớt đại học kiến trúc xong rồi là mới đi qua một cái trường theo kiểu như là trường tư thục. Thực tế thì mình cũng nghĩ ước mơ của mình thì đơn giản á là đi học kiến trúc thôi. Thì mình cũng biết được là cái trường kiến trúc Đà Nẵng á, những cái thí sinh năm 2013 á, sẽ được soát tuyển từ Đại học Bách Khoa đi vào Đại học Kiến trúc Đà Nẵng để mà học. Nếu mà rớt Đại học Bách Khoa, lúc đó mình nghĩ á là mình rớt Bách Khoa thì mình cũng có thể học ở Đại học Kiến trúc, nhưng mà không, năm đó cũng không luôn, kiến trúc cũng không có tuyển Bách Khoa luôn. Có nghĩa là kiến trúc không lấy điểm của Bách Khoa Đà Nẵng để sát tuyển, là coi như là cái năm 12 của mình khi mà đi thi á, mình chỉ có một việc đó là thi Bách Khoa, đậu thì vào và không đậu thì rớt và ở nhà, mà thế thôi. Thì lúc đó kiểu như tâm trí nó rất là rối bời, kiểu như là mình đã xác định học như thế rồi, bây giờ mình rớt là coi như tiêu luôn đấy, coi như ở nhà luôn đấy. Mình nói nhỏ với các bạn biết là trong cái khoảng thời gian mà mình chờ kết quả thi đại học á, thì mình đã đi học hớt tóc để back up cái việc mà mình rớt đại học, thì mình đi làm một người hớt tóc. Đó là sau khi mình biết thông tin, kiểu như là cuộc đời mình rất là bế tắc luôn ấy. Thì lúc đó là kiểu như là cũng quyết tâm chứ, tại vì bạn bè mình nó đã rất là quyết tâm để nó thi trường của nó, còn mình thì sao, mà chẳng lẽ mình lại bỏ cuộc. Thì lúc đó thì cũng rất là quyết tâm, gia đình cũng rất là ủng hộ, anh chị mình gọi điện thoại cho mình khá là thường xuyên và ủng hộ mình. Chị của mình á còn mua cho mình một xấp giấy như thế này, chỉ cần xong, và một xấp bút chì để mình tập vẽ để đi thi. Lúc đó là mình rất là tập trung đấy, có nghĩa là thời gian rảnh của mình hầu như là dùng để giải đề toán nè, để luyện vẽ. Thì cứ mỗi ngày là mình sẽ luyện giải một cái đề toán và vẽ. Lúc đó thì mình cũng có học thêm cô Hạnh, chị toán, thì cô cũng khá là tâm đắc với cái việc dạy học á, thành ra là mình học rất là nhiều thứ từ cô. Rồi mình cũng luyện đề với cô, kiểu như là học kèm ấy. Thì cái việc học vẽ của mình á đã dừng ngay cái việc là mình học xong 1 tháng của thầy kia cơ bản, và mình quay lại mình tự học luôn. Cuối năm 12 lúc mà còn 2 tháng nữa là đi thi á, thì lúc đó là mình với bạn mình có đi ôn thi ở một cái thầy ở trên Buôn Ma Thuột. Thì mình và bạn mình á là ở Crong Bông, thì hai đứa là cứ học buổi sáng và ngày á, lúc buổi trưa á là bọn mình đón xe buýt từ Crong Bông đi lên Buôn Ma Thuột để đi học, xong cái rồi đón xe buýt đi về. Cái hành trình nó diễn ra trong vòng 10 ngày, vì bọn mình chỉ có tiền để mà đăng ký được 10 ngày thôi. Và lúc đó thì cái chi phí cũng khá là hạn hẹp ấy, chi phí di chuyển nè, chi phí học nè. Trong khoảng thời gian 10 ngày đó thì mình với bạn mình là buổi sáng là hai đứa là đi học trên trường, xong rồi bọn mình về ăn cơm xong rồi là bắt xe buýt đi lên đó. Thì thời gian mà bọn mình đi lên xe buýt đi lên trên Buôn Ma Thuột để học á là nó rơi vào mất 1 tiếng rưỡi. Và sau đó là bọn mình cuốc bộ tới nhà thầy và học ở nhà thầy. Học xong rồi thì lúc đó là tầm khoảng 5 giờ là bọn mình về bắt xe buýt về. Thì khoảng tầm 7 đến 8 giờ tối á, thì bọn mình mới về tới trọ. Mình quên nói các bạn là cấp 3 là mình đã ở trọ rồi, tại vì nhà mình xa với trường mà. Cái hành trình mà bọn mình đi ôn thi á trên Buôn Ma Thuột ấy, nó kết thúc ở 10 ngày sau đó. Thì lúc đó là mình bắt đầu tập trung vào việc ôn thi, giải đề và tập vẽ. Thời gian trôi đi và cái gì nó cũng đấy, và cuối cùng cái ngày mà mình phải đi thi đại học đã tới. Đây là lúc đó anh của mình đang làm việc ở trong Sài Gòn á, thì có xin nghỉ phép và về quê và dẫn mình đi ra Đà Nẵng thi.
cũng may là anh mình học ở Đà Nẵng, thành ra là cũng biết đường và biết trường của mình ở đâu, nên là chở rất là dễ dàng. Thì mình với anh mình ra trước một ngày và thuê một ngày nhà nghỉ ở gần trường và ở đó để chờ ngày mai mình đi thi. Thì đến cái ngày đi thi đầu tiên á là thi toán. Thì đơn giản thôi, toán thì mình vào mình làm thôi, và kiểu như là những câu gì mình biết là mình làm hết, những câu gì mình không biết mình cũng đại vô cho nó xong bài. Thì mình trong cái phòng của mình á, mình vẫn nhớ như in cái phòng của mình là 113, cái số rất là xấu. Mình vào trong cái phòng đó mình thi thì mình là đứa ra đầu tiên, xong rồi mình đi ra lớp, xong cái rồi mình quay cái giấy dự thi để mình thi môn vẽ ngày mai, rồi mình quay lại cái lớp để mình lấy giấy dự thi, xong rồi ra trường anh mình chở về. Kiểu như ông anh mình khá là kỹ tính đó, thành ra là lúc mà đi thi á là ông mày đi thi á là mình không được ăn những cái món mà kiểu như là người ta xào nấu chiên đồ đâu, mày không được ăn mấy cái thịt đồ đâu, tại vì mày dễ bị đau bụng lắm. Xong ông bắt mình ăn chay các bạn. Có nghĩa là những ngày mà mình đi thi á là mình đi ăn chay luôn, ăn chay trường này đó. Cái đường đó là đường Phạm Như Sương ấy, ông dẫn mình vô trong đó ăn chay. Rồi đó là cái ngày đầu tiên mình thi toán. Thì khi mà thi toán xong rồi mình có đề rồi mà, xong rồi kết quả nó có trên mạng luôn. Thì lúc đó mình tra điểm của mình á, thì mình biết được là mình được 6,75, cũng tạm được. Thì bắt đầu là nghỉ ngơi để ngày mai đi thi tiếp, gọi là thi môn vẽ đó. Thì tối đó cứ ngủ nghỉ thôi, xong cái rồi là ngày mai bắt đầu đi thi. Khi mà mình chuẩn bị đồ xong rồi, mình chuẩn bị lên đi thi á, thì lúc đó mình mới phát hiện ra được là đi thi vẽ là phải đem theo ghế. Có nghĩa ai đi theo vẽ cũng đem theo ghế hết. Cái lớp đó là lớp học đại học ấy, thành ra bàn ghế sẽ dẹp hết đi, xong rồi sẽ có một cái mẫu để ở đây và mình ngồi ở khu vực này để mà mình vẽ. Thì lúc đó là lúc mà gần đi thi rồi mình mới biết là phải có đem ghế. Thì cái lúc đó cũng luống cuống quá, cái rồi mượn cái chú ở nhà nghỉ á cho mượn cái ghế ngay chú, xong cái cầm cái ghế nhựa mà kiểu như cái ghế nhựa mà người ta uống nước ấy, đem đi thi đó. Thì đi thi lúc đó thì mình cũng đi sớm, xong cái rồi là mình đứng trước cái phòng á, mình chờ thầy giám thị tới và kiểu như là sẽ đọc số báo danh và mời vào để ngồi ở trong cái phòng thi vẽ. Thì trong đó là người ta đã bố trí mẫu sẵn rồi và trùm một cái khăn lên lại. Thì ở ngoài á các bạn rất là bàn tán, thì kiểu như là năm nay thì người ta sẽ làm mẫu như thế nào, có mẫu gì đó. Và mình quay nói với các bạn á là mình ôn vẽ tượng, nhưng mà mình đi thi á là mình thi vẽ tĩnh vật đó. Thì lúc đó cái tên của mình là ở cuối danh sách, thành ra là những bạn mà ở trên danh sách này ở trên mình ấy thì vào á thi á kiểu như là rất là bất lịch sự luôn á, gọi là quen nhau hết rồi ấy. Xong cái là thi là bắt đầu xếp ghế, một người vào thi nhưng mà lại xếp ghế cho bạn đi cùng. Và thế là khi mà đến cái tên của mình á thì mình được ngồi ở góc chết. Các bạn có thể hiểu được là ví dụ đây là cái vật thể đúng không, thì thường là mình sẽ ngồi như thế này để vẽ vật đúng không, còn mình thì ngồi bên này các bạn. Mình ngồi ngay cái cửa mà đi ra đi vào á và nhìn vào đây để vẽ, gọi là gian nan part N. Rồi ok, chấp nhận, mình không sao hết, góc nào cũng được. Và bắt đầu mình đặt ghế xuống mình vẽ. Thì thời gian vẽ nó trôi qua pập 1 tiếng, xong rồi 2 tiếng, xong rồi bắt đầu gần nộp bài rồi. Thì mình lúc đó mình vẽ cũng khá là nhanh, tại vì là góc chết, thành ra đo khá là nhanh và vẽ rất là nhanh. Xong khi mình vẽ xong thì mình cũng nộp bài đầu tiên luôn. Mình nộp xong cái đầu mình đi về. Thì lúc mà ra cổng thì kiểu như là cảm giác giống như là thứ nhất là mình rất là nhẹ nhõm vì là mình đã thi xong rồi, có sao thì vậy. Nhưng mà lúc đó vừa nhẹ nhõm mà vừa lo lắng các bạn ạ. Lo lắng là mình có đậu không, kiểu như là mình vẽ như thế thì được bao nhiêu điểm, mình có đậu không. Tại vì là mình không có học theo kiểu như là khá là chuyên môn, hay là mình có luyện thi lò này lò kia, kiểu như là cảm tính. Và sau đó thì mình đi ra và kết thúc cái việc mà thi đại học của mình. Thì chắc là các bạn cũng biết được là cái kết quả của việc thi đại học là như thế nào đấy. Sao mà không biết được, tại vì mình là kiến trúc sư mà. Thì đó là part 1, gọi là hành trình mà mình bắt đầu. Đó là từ lúc mà mình chớm nở cái giấc mơ trở thành kiến trúc sư như thế nào, và mình bắt đầu đi thi đại học như thế nào. Thì cái phần sau của mình á, thì mình chỉ chia sẻ cái hành trình học ở đại học của mình nhé. Hy vọng là các bạn sẽ thích cái vlog này của mình. Nếu bạn thấy thích cái kiểu vlog này của mình á, thì các bạn hãy nhớ một điều, đó là hãy like, share và đăng ký kênh của mình nhé. Thì cái việc lượt like và lượt tương tác này sẽ giúp cho mình biết được là các bạn thích cái kiểu này, và mình sẽ tiếp tục làm cái kiểu vlog này ở trong tương lai. Tạm biệt các bạn.